it was just two lovers sitting in the car, listening to Blonde, falling for each other. Pink and orange skies, feeling super childish. No Donald Glover. Missed call from my mother. Like, where you at tonight? Got no alibi. I was all alone with the love of my life. She's got glitter for skin, my radiant beam in the night. I don't need no light to see you shine. Cho phép con được gửi lời đến vợ của con. Anh không nhớ được cái khoảnh khắc đầu tiên mà anh rung động trước em được là lúc nào. Anh chỉ nhớ là nó được xây dựng qua từng lần gặp nhau, từng lần em nắm tay anh, vẽ bậy lên tay anh. Nhưng mà trải qua 10 năm, gần 10 năm rồi, từ khoảnh khắc hai đứa học trò lớp 12 tới bây giờ là hai người trưởng thành. 10 năm đó nhiều kỷ niệm, vui có, buồn có, mà cũng có nhiều khó khăn và thử thách. Nhưng mà hai đứa mình vẫn ở đây với nhau, cuối cùng có cái kết đẹp nhất. Anh hứa sẽ trân trọng tình yêu này, trân trọng cuộc sống hôn nhân sau này. Hứa sẽ cùng em xây dựng nên gia đình nhỏ của mình hạnh phúc. Không có hứa là sẽ không bao giờ cãi nhau, cái đó là không chắc được. Nhưng mà dù có cãi nhau, dù có khó khăn thế nào thì hai đứa mình vẫn sẽ mãi ở bên nhau. Anh yêu em. Chỉ gọi anh là bạn. Em chưa bao giờ
dám gọi anh là chồng. Anh bảo là anh không biết giây phút mà anh đã rung động trước em. Nhưng em biết giây phút anh đã thật sự làm em rung động. Và đó là điều em chưa bao giờ nói với anh. Ngày 8 tháng 3 vừa rồi là ngày mà mình đã hoàn nguyện trước thánh đường để chính thức trở thành vợ chồng. Thì ngày 8 tháng 3 năm 2014, 10 năm trước, khi mà lớp 12A1 chuyên Lê Hồng Phong của chúng ta đã tổ chức một cái, mấy bạn nam tổ chức một buổi lễ cho bạn nữ, thì lúc đó anh và Đức Huy đã lên song ca một bài hát của One Direction là bài The Story of My Life. Thì khi mà kết thúc đó, em có hỏi anh là tại sao trong lớp tôi thấy hai ông hát nhạc Westlife rất là hay mà hồi nãy lại lên hát bài của One Direction vậy. Anh đã nói với em một câu là tại vì bà nói với tôi á là bà thích nhóm One Direction lắm. Và đó chính là giây phút anh đã chinh phục được trái tim em. Em cảm ơn anh đã luôn khen em xinh vào những lúc bản thân em cũng không bao giờ tự tin nhất. Em chỉ hứa em sẽ luôn là em. 10 năm nay em như thế nào thì mãi về sau em sẽ là như thế. Nên em mong anh sẽ luôn yêu thương con người này của em. Và cùng nhau tụi mình sẽ chinh phục tất cả những khó khăn đã trải qua. Và trong sự tiến tới, em cảm ơn anh. Baby, so I have faith in what I see. Now I know I have never met in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect closer to heaven, there's so much ahead.